lái thử chiếc xe Ford EcoSport tại một khu đất trống gần vùng núi Ba Vì. Nơi đây thường tổ chức những cuộc thi dành cho những chiếc xe off-road. Tuy nhiên tại sao hôm nay tôi lại thử chiếc xe Ford EcoSport tại đây, mặc dù chiếc xe này chỉ sử dụng cầu trước thôi và không thể vượt qua những cung đường mà đặc chủng dành riêng cho xe off-road được. Bởi vì những cung đường đó thì thường rất là lầy lội, trơn trượt và với độ dốc rất là cao, mà chỉ những chiếc xe có những bộ lốp đặc biệt và chạy hai cầu thì mới có thể vượt qua được. Còn tôi hôm nay tôi sẽ chọn những cung đường khô và chỉ có những chướng ngại vật cũng như là đoạn đường gồ ghề để thử chiếc compact SUV gầm cao này xem khả năng hoạt động của nó như thế nào. Và vừa qua chúng ta đã vượt qua một ổ gà rất là lớn và chiếc xe vẫn rất êm. Tôi muốn trải nghiệm xem khung gầm của chiếc SUV cỡ nhỏ này, hay chúng ta còn gọi là chiếc crossover, xem linh hoạt và chắc chắn đến cỡ nào. Phải nói là mặc dù hôm nay thời tiết khô ráo, mặt đường chỉ hơi ẩm một chút với nhiều đá răm, nhưng chiếc xe này vẫn vượt qua những đoạn đường khá là đơn giản với ổ gà lớn, với những đường gập ghềnh. Chính vì vậy chúng ta mới hiểu hết được lợi thế của một chiếc xe gầm cao là như thế nào. Mặc dù chiếc xe này mọi người vẫn thường nghĩ là chúng ta chỉ đi trong phố thôi, nhưng hôm nay thì khác. Hôm nay tôi sẽ cho các bạn thấy khả năng vượt trội của chiếc xe này bằng việc chúng ta sẽ đi qua những đoạn ổ gà, đoạn dốc rất là sâu như thế này chẳng hạn. Xe chúng ta đã rất là nghiêng. Rõ ràng đi xe gầm cao sẽ có một lợi thế rất là lớn. Mặc dù chiếc xe một cầu thôi, nhưng mà chúng ta vượt qua những đoạn này cũng rất đơn giản. Mặt đường mặc dù là hôm nay ẩm ướt và rất nhiều đá răm, nhưng mà độ ồn dội vào xe thì không quá lớn. Xe khi đi vào những đoạn đường như thế này thường bị vặn xoắn liên tục, nhưng EcoSport vẫn cho một cảm giác rất là bền bỉ và chắc chắn. Phải nói rằng hệ thống khung gầm của EcoSport vô cùng chắc chắn. Ngoài ra độ ổn định xe cũng rất là tốt. Hệ thống treo êm, cảm giác chắc chắn khi mà chúng ta đi lao vào ổ gà và những đoạn đường gồ ghề như thế này, nhưng mà xe vẫn rất là chắc chắn. Và không chỉ có vậy, vô lăng của EcoSport ở những chặng đường như thế này thì chúng ta phải vần vô lăng liên tục, phải đánh lái liên tục, thì cho chúng ta một cái cảm giác rất là nhẹ nhàng và thoải mái. Tôi chưa đi một chiếc xe SUV nào mà lại có một chiếc vô lăng nhẹ đến như vậy và có cảm giác lái thích thú đến như vậy. Nếu như các bạn vần chiếc vô lăng này thì các bạn sẽ không muốn rời nó nữa. Rất là dễ chịu và thích thú. Chúng ta đã vượt qua khá là nhiều con dốc cũng như là đoạn đường gồ ghề. Bây giờ thì tôi muốn vượt lên con dốc rất cao phía trước mặt. Không biết nữa liệu chiếc EcoSport này, chiếc xe đi thành phố này có con ở con dốc này không. Bây giờ thì tôi sẽ gạt về số S và để số 1 để cho chiếc xe này đủ khỏe để lao lên con dốc này. Không biết thế nào đây, bởi vì mặt đường khá là nhiều đá răm, độ dốc cũng tương đối lớn. Chính vì thế mà tôi lo chiếc xe sẽ bị trượt xuống. Nhưng không sao, chúng ta cứ thử xem. Bắt đầu nào. Wow. Có hơi trượt một chút nhưng không sao. Wow, rất là tuyệt vời. Wow, như vậy là không thua kém gì những chiếc xe SUV hai cầu thực thụ, những chiếc xe off-road. Không ngờ là EcoSport lại có thể vượt qua con dốc này khá là đơn giản. Tất nhiên là hôm nay đường khá là khô ráo, không bị trơn, cho nên là chiếc xe EcoSport mới có thể vượt qua. Chứ nếu như mà đường trơn trượt thì tôi nghĩ chiếc xe có thể bị trượt xuống, bởi đoạn đường ở đây rất trơn, lại còn có nhiều đá răm, nó sẽ làm giảm ma sát rất nhiều. Mà bộ lốp của EcoSport không phải là bộ lốp off-road đặc biệt, cho nên là chiếc xe sẽ không được bám đường. Bây giờ thì tôi đang lao xuống. Lao xuống thì rất là dễ dàng, kể cả qua những ổ gà gập ghềnh.
Sau khi trải qua những bài thử đường gập ghềnh ở đây thì có thể kết luận một câu rằng EcoSport với khung gầm rất là chắc chắn, một chiếc xe cỡ nhỏ nhưng gầm cao sẽ rất là lợi thế, đặc biệt là đi vào những ổ gà hay những đoạn khúc cua gập ghềnh như thế này, và chúng ta sẽ không phải lo xe bị sập gầm nữa. Chúng ta hoàn toàn có thể đi vào một cách rất là tự nhiên và dễ dàng. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta đi vào những chặng đường gập ghềnh này thì chúng ta chưa thể thử hết được những tính năng vượt trội của xe. Và bây giờ thì tôi muốn thử độ cân bằng và độ ổn định của xe, nhưng chúng ta sẽ phải di chuyển ra một cung đường khác. Vâng, như vậy là sau khi chúng ta thử bài địa hình vượt núi, chướng ngại vật xong thì bây giờ tôi muốn trải nghiệm một bài thử, đó là thử về cân bằng của xe, xem hệ thống cân bằng điện tử của chiếc xe này sẽ làm việc như thế nào. Một chiếc xe thân hình tương đối nhỏ nhưng gầm lại cao, liệu có tốt, có an toàn khi chúng ta đi với tốc độ cao vào cua và chuyển làn đường hay không? Bây giờ thì các bạn hãy thử cùng tôi. Vâng, với bài thử này thì chúng ta sẽ chạy từng tốc độ 60, 70, 80 km/h. Và đến gặp chướng ngại vật trước mắt thì chúng ta sẽ tránh gấp và đổi làn đường. Và chiếc xe sẽ phải trải qua bài thử nghiệm này xem độ cân bằng của mình như thế nào. Ở tốc độ 60 và 70 km/h, EcoSport đều vượt qua dễ dàng. Còn ở vận tốc 80 km/h thì sao? Vẫn rất dễ dàng. Wow, quả thật là tuyệt vời. Không ngờ một chiếc xe nhỏ gầm cao như vậy, nhưng chế độ cân bằng điện tử của chiếc xe này lại rất là tuyệt vời khi mà chúng ta chạy ở tốc độ 80 km/h mà chuyển làn đường đột ngột, chiếc xe vẫn rất là cân bằng và ổn định. Tôi có cảm giác hoàn toàn yên tâm khi mà điều khiển xe chuyển làn đường đột ngột trên chiếc xe này. Bài chuyển làn đường đột ngột mới chỉ là một bài không khó lắm. Bây giờ thì tôi sẽ thử một bài sẽ khó hơn bài chuyển làn đường, đó là bài chạy đường rích rắc với tốc độ cao. Ở bài thử này, chiếc EcoSport phải đánh trái, đánh phải liên tục ở tốc độ 70 và 80 km/h. Ở tốc độ này, nếu chiếc xe không được trang bị cân bằng điện tử thì rất có thể xe sẽ bị mất lái hoặc văng xe, kể cả đối với những chiếc xe sedan gầm thấp. Đối với EcoSport, mặc dù khoảng sáng gầm xe lên đến 200 mm và khoảng cách giữa hai bánh xe tương đối nhỏ so với những chiếc xe gầm cao khác, nhưng qua bài thử nghiệm này mới thấy được khả năng ưu việt của hệ thống cân bằng điện tử mà Ford đã trang bị cho chiếc xe này. Vừa rồi thì chúng ta đã được thử chiếc EcoSport này ở những đoạn đường khá là phức tạp. Nhưng bây giờ thì tôi muốn mời các bạn thử chiếc xe này ở một đoạn còn khó hơn thế. Đó chính là đoạn đường đi về nhà tôi. Và nó khó như thế nào thì chúng ta sẽ được biết ngay bây giờ. Trước khi về đến nhà tôi thì chúng ta sẽ bật nhạc lên nghe. Và chỉ cần một nút bấm thôi. Sync, please say a command. USB. USB, please say a command. Play check. Vâng, với việc kết nối Bluetooth với điện thoại thì tôi hoàn toàn có thể ra lệnh cho chiếc xe của mình bật nhạc hay là nghe gọi điện thoại với nút bấm ra lệnh giọng nói ngay tại đây, mà không cần thiết phải sử dụng những phím bấm ở trên bảng điều khiển trung tâm hay là phải giơ điện thoại lên như thế này. Bởi vì nếu giơ điện thoại lên như thế này thì sẽ rất là nguy hiểm. Tôi hoàn toàn có thể mắt vẫn tập trung vào đường và tay vẫn vần vô lăng, rất là an toàn phải không ạ? Đặc sản của thủ đô Hà Nội có lẽ không chỉ có riêng tắc đường mà còn là những con đường đã nhỏ nhưng lại bị tận dụng để làm chợ dân sinh. Và việc đi qua những đoạn đường như thế này bằng ô tô, thậm chí bằng xe máy thì chẳng ai muốn cả. Nhưng nếu đây là con đường duy nhất để dẫn bạn về nhà thì bạn sẽ tự phải thích nghi với nó, hoặc là bạn nên đi bộ. Trong trường hợp này, một chiếc xe nhỏ xinh, dễ điều khiển, tầm quan sát rộng, thoáng sẽ giúp cho bạn bớt căng thẳng đi rất nhiều khi mà ngày nào bạn cũng phải đi qua đây ít nhất 2 lần. Mặc dù vậy, cũng phải mất đến gần 10 phút để tôi có thể vượt qua đoạn đường hơn 100 mét này. Thử thách cuối cùng trước khi bước chân vào nhà
sẽ như thế này. Như vậy là sau một đoạn đường vất vả thì cuối cùng tôi cũng đã về được nhà. Và nhờ có EcoSport với thân hình nhỏ gọn mà tôi có thể luồn lách qua khu chợ rất là đông đúc và gầm cao, cho nên tôi mới có thể leo được lên vỉa hè an toàn. Rất là tuyệt vời phải không ạ? Một mình một phân khúc xe gầm cao cỡ nhỏ tại thị trường Việt Nam, EcoSport hiện đang là mẫu xe được giới trẻ, đặc biệt là những người lần đầu tiên mua xe dành nhiều sự quan tâm. Minh chứng là ngay từ khi ra mắt, EcoSport luôn trong tình trạng khan hiếm, cháy hàng. Với khả năng vận hành vượt trội và linh hoạt cùng các công nghệ tiên tiến hàng đầu, chiếc xe này hứa hẹn sẽ tạo thành một trào lưu chơi xe mới tại thị trường Việt Nam.